tải app về. Và mọi người nếu mà không biết thì mọi người thể tham gia cái hội nhóm trên Facebook, group trên Facebook, vâng, chính là page trên Facebook, đó chính là AOE Club. Mọi người search là mọi người sẽ ra ngay cổng game, cổng game AOE Club đấy. Và ok, hello anh Trường Giang nhá, hello anh. Và ngày hôm nay em không nói to được, không biết là anh em nói thì đã vừa chưa. Vâng, cảm ơn anh Quyền Trần đã gửi tặng 10 sao. Đúng rồi, anh em comment đi nhá. Và AOE Club là một cái đơn vị mà đã tài trợ rất nhiều giải đấu lớn vừa qua đấy, và cũng như là cái đơn vị mà hỗ trợ các giải đấu lớn. Và nếu mà đơn vị nào muốn được hỗ trợ giải đấu lớn liên quan đến AOE thì hãy liên hệ với AOE Club để được nhận sự hỗ trợ này. Vâng, hỗ trợ và tài trợ. Mong rằng anh em sẽ like và chia sẻ, sau đó là comment để nhận được gift code. Rất cảm ơn mọi người. Vâng, cái fan cứng này thì không mua được nhá. Fan cứng thì vô giá luôn anh ơi, vô giá luôn. Để lên fan cứng thì không phải mua bằng tiền, nó mua bằng mặt thời gian. Vâng, thời gian. Anh em phải xem nhiều, tương tác nhiều các thứ. Bằng fan cứng không thể mua được bằng tiền anh ạ. Vâng, ok, em chào anh Thắng Bờm nhá. Vâng, chào em Hùng đẹp trai, em vui quá, xúc động quá. Cho em hỏi là em nói nhẹ đã đủ to chưa nhỉ? Em nói nhẹ đã đủ to, đủ độ mà anh em nghe rõ chưa? Và ngày hôm nay thì em không gằn giọng như mọi khi được. Và anh em nghe rõ chưa? Anh em check hộ em với. Một bài AC được coi là rất đẹp đến từ game thủ Hồng Anh. Cạnh nhà anh đó chính là game thủ Truy Mệnh. Chúng ta cùng xem nào. Vâng, đây là Truy Mệnh Egypt. Vâng, 20/24. Ô kìa, và anh Quyền Trần kìa, 6 hiệu luôn kìa. Mắc bình thế giới. Vâng, ẩn trong anh phải cho hiện lên chứ. Vâng, hello Đức Mạnh nhá. Hello Đoàn Sơn. Rất nhiều mọi người. Anh em cũng comment lên nhá. Anh em đang xem anh em comment nhiệt tình lên. Em phải chào nhau với mọi người một câu, giao lưu với mọi người một chút thời gian nhỏ nhỏ. Những phút đầu tiên này, những phút đó chưa quá quan trọng. Và đến lúc mà chiến tranh kịch tính rồi em sẽ tập trung bình luận để thế trận hơn, để cho anh em có thể nhìn rõ được toàn cảnh trận đấu hơn. Và chào anh Nguyễn Thanh Bình ạ. Và chào anh Lâm nhá. Hello anh Lãm Mẻ. Ok. Vâng, em sẽ để anh lên fan mềm được rồi. Ok, để hôm nào để em xem hỏi cách nào, một cái thủ thuật nào để lên cái fan mềm. Và người ta muốn đến fan cứng nhưng mà anh lại muốn đến fan mềm. Ok, sẽ có ngay. Anh em kìa, anh em đọc cái comment của anh cổng game AOE Club không ạ? Anh em có đọc thấy cái comment của anh cổng game AOE Club trên khu chat không ạ? Anh em nào muốn nhận code mỗi đầu trận đấu cứ tự tin khoe cá tính, comment tên nhân vật trong AOE Club nha. Comment tên nhân vật trong AOE Club để nhận được gift code miễn phí. Anh em comment luôn đi nào. Những ai còn chưa biết đến AOE Club thì mọi người hãy truy cập page AOE Club trên Facebook để có thể biết cách tải app và sử dụng app như thế nào, chơi như thế nào. Mọi sự cố kỹ thuật các thứ sẽ được support của chúng tôi và làm việc với anh em trực tiếp luôn. Anh em hỏi gì mà chúng tôi trả lời ngay 24/24. Rồi ok, chào anh Trịnh Tài, chào anh Tú Bờm, hello anh Hải Híp, Đức Andy, Phạm Dũng, Lam Trung Trần nhá. Vâng, chào Tùng Đoàn, chào anh Danh Võ. Rất nhiều anh em rồi, Hải Đăng nữa này, Quốc Đạt và Nguyễn Sĩ Định. Cùng xem màn hình máy của người cầm pan, đó chính là Công. Ô kìa, lại bot nhầm quân à? À không, đúng rồi, đúng bot đúng quân rồi. Vâng, GX điên công cơ. Pan đến từ U97 và trở lại nhà U97 xem sao. U97 lên đời ok trận này. Lên đời rất ok trận này luôn. 20 bắt đầu bò vàng không? Bãi vàng này dường như là nó kín của kia. Như vậy dùng ruộng để bò vàng luôn. Và chính xác hơn là anh em nào muốn nhận code thì inbox nhá. Anh em nhắn tin trực tiếp cho anh cổng game AOE Club trên khung chat nhá. Nhắn tin trực tiếp luôn, không cần comment. Chính xác hơn anh em comment là anh em vừa nhắn tin được, để cho AOE Club có thể biết được mọi người đang cần code miễn phí. Đây rồi, đang bắn một giò một tê đi đúng cánh. Chơi chết luôn nhà tễu tên này không. Màu 7 đó chính là dân của Pan. Và dân này là cái loại dân nó rất là quý. Chúng ta ban được nhiều sẽ tươi luôn. Làm được 3 dân của Pan tên này.
những con giò cũng là con giò đang chuẩn bị hết máu đến từ game thủ U97. Hai pan gặp nhau rồi. Vâng, em từ bình luận bên phía truy mệnh xong lại phải ra đây bình luận bên phía livestream Hồng Anh khi mà Hồng Anh lên livestream ngay. Bình luận hộ truy mệnh 1C đầu thôi. Sau đó quay ra đây bình luận. Anh em nào yêu thích thì có thể ở đây để giao lưu với Hồng Anh và em nha. Có thể là bật cả hai tab lên ủng hộ cho anh truy mệnh nữa. Rồi, như vậy là xây thêm một vài cái ruộng ra. Sóc 2L dành cho game thủ U97. Cùng xem công cái bên kia gặp ai. Công như vậy, công đi dâng L sau đi phải cái bên kia. Đi dâng L và gặp nhà màu 6. Đó chính là người cầm Hitty game thủ xi măng. Chơi vào đây. Hồng Anh 22. Hồng Anh cầm một bài khỏe nhưng Hồng Anh đang bị quýt ôm bom. Thật sự cờ đít quýt rất rát. Cờ đít quýt thật sự là rát đít. Thực sự là rát đít đến từ cờ đít quýt bằng những cái pha phải thốn đến tận rốn luôn. Tham Ai còn 21 đến Hồng Anh thôi. Vâng, quýt vào lớp sáng này chính là người đấm vỡ mặt thằng em của mình U97. Cùng với sẻ tím mắt 2C. Đẩy ra ngoài truy mệnh nào. 27 đang đánh một trận đánh vâng exit tại nhà. Thì anh là người đầu cánh bên này solo với người cầm màu 8 Hoàng Mai Nhi. Vâng, như vậy thế trận đã xong luôn rồi. Và reside đến từ đội bạn khi mà cánh bên kia U97 đã chém chết nhà Pan. Khi mà vâng chém chết đội bạn, chém vào trong nhà màu 6 nữa. Game thủ người cầm Hitty lên đời rất muộn và tỷ số là 1.